Nay, cảm ơn quý vị thính giả đã đồng hành cùng VOV Giao thông trong khung giờ vừa qua. Xin chào và hẹn gặp lại. Mà bố mẹ con dâu trình bày nọ kia các thứ mà có ý là nhận rồi thì họ sẽ đỡ lấy gói đường kia, họ nhận cái gói đường kia để coi như họ nhận lời rồi, sau khi tham khảo ý kiến con gái, tham khảo ý kiến của các bác các chú trong cái họ đồng ý thì nhận. Sau khi được ướm hỏi đã thành